Rồi để thước ra. Nó khác rồi. Rồi 22,9. Rồi mình sẽ nhập qua đây. Nhập đi. Cái này là thông số mâm cặp ra tới chống cặp. Còn cái này là thông số chiều dài của phôi. Rồi bật chương trình gia công. Có trừ 0.1 chưa? Chưa. Chương trình gia công. Về hôm về đầu chương trình. Rồi bấm rồi rem. Đó rồi đâu. Rồi đóng cửa lại. Rồi bấm nút start. Rồi sau đó mình sẽ phân độ và khoan lên trục C. Đây là chương trình khoan phân độ. Đây là khoảng sẽ quay 180 độ. Chương trình mình đã nó khoan. Ở đây nó sẽ quay 180 độ. Sau khi phân độ nó sẽ khoan. Rồi cái này là khoan lỗ ngay tại tâm. Này nó khoan, chương trình là khoan lỗ sâu và có rút ra để lấy phôi ra. Rồi đây là chương trình móc lỗ. Khoan xong mình sẽ móc cái lỗ. Tiền lỗ. Tiền lỗ xong mình sẽ tiền thô tiền tinh bên ngoài. Lấy dùng cái chi tiết. Rồi sau đó cắt đứt. Rồi vậy lụm cái chi tiết này.